Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Những diễn biến mới nhất của thần ấn Vương tọa đã trở nên vô cùng hấp dẫn rồi đúng không nào? Vậy liệu rằng tập 161 sẽ tiếp diễn như thế nào? Ngay bây giờ hãy cùng mình tìm hiểu nhé! Mở đầu là trận chiến hết sức khó khăn của Hàn Vũ khi phải đối mặt với vị cường giả bí ẩn của Linh Hồn Thánh Điện. Vừa bắt đầu, vị cường giả kia đã phóng thích ra lĩnh vực thú hoàng hết sức cường đại. Có thể nói, không có lĩnh vực thì đối thủ của ông sẽ không có chút cơ hội chiến thắng nào. Tuy nhiên, Hàn Vũ cũng cho thấy mình không hề tầm thường. Nhờ vào sức phòng ngự kiên cố của một thủ hộ kỵ sĩ, anh đã kiên cường trụ vững 10 phút ròng rã trước những đợt tấn công như vụ bão từ thú triều. Trong trận chiến này, Tà Nhãn Bạo Quân cũng ghi dấu ấn sâu đậm. Không thể không nhắc đến, Tà Nhãn Bạo Quân với sức mạnh tương đương cường giả đỉnh cấp 8, tinh thần lực hùng hậu của nó đã trấn áp, khống chế, thậm chí gần như triệt tiêu hoàn toàn hiệu ứng gia tăng sức mạnh từ lĩnh vực thú hoàng. Tiếc thay, để Tà Nhãn Bạo Quân có thể tiến hóa hơn nữa, cần phải có một kỳ ngộ đặc biệt. Do đó, sau 10 phút kiên trì phòng thủ, Hàn Vũ đành chấp nhận thất bại. Trận chiến tiếp theo cũng là một màn combat vô cùng hấp dẫn của Trần Anh Nhi và cường giả đến từ Ma Pháp Thánh Điện. Người này là ma pháp sư hệ hỏa nên tính nóng như kem. Trọng tài vừa hô bắt đầu đã công kích như vụ bão, ép Trần Anh Nhi nhận thua. Ánh lửa da cam trên không trung đi qua đâu là không khí vặn vẹo kịch liệt, gợn sóng tản ra xung quanh. Nhiệt độ sân đấu lớn bỗng chốc tăng cao, ngay cả ánh sáng vòng phòng hộ cũng biến chói lòa hơn. Sắc mặt Trần Anh Nhi cũng biến đổi, cô không ngờ đối phương phản kích nhanh như vậy, uy lực còn mạnh đến thế. Rất nhanh định thần, một con heo nhỏ xuất hiện trước ngực cô bé. Ở trên không trung, Mạch Đầu làm động tác duỗi tứ chi, hình ảnh kỳ diệu xuất hiện. Trước đó còn nhỏ xinh chớp mắt nó đã biến lớn, sau đó hóa thành hai con rồng, đồng thời lao về phía đối thủ. Khoảnh khắc hai đòn công kích va chạm, linh lực khủng bố dao động thoáng chốc lấy hai người làm trung tâm, khuếch tán ra ngoài khiến cường giả Lục Đại Thánh Điện có mặt đều kinh ngạc. Sức mạnh khủng khiếp của hai con rồng kia khiến vị cường giả của Ma Pháp Thánh Điện biến sắc. Ông tiếp tục gia tăng uy lực của ma pháp hỏa hệ, không khí trong vòng bảo hộ hiện ra hình sóng gợn, ngay cả mặt đất bên dưới cũng như dung nham chảy ra. Đối mặt với biển lửa cuồng nộ, Mạch Đầu thoáng chút do dự, nhưng ngay khi Trần Anh Nhi hoàn tất ma pháp triệu hoán, một tiếng rồng ngâm uy dũng bỗng vang vọng khắp đấu trường. Một con rồng khổng lồ từ từ xuất hiện, thoạt nhìn tựa như ấu long, nhưng khí tức của nó khẳng định đây không phải địa long hay á long tầm thường, mà là một thành viên của long tộc chân chính từ Thánh Ma Đại Lục. Trên kính cảnh tượng này, các triệu hoán sư của Linh Hồn Thánh Địa không khỏi kích động. Triệu hồi được chân long, đó chính là vinh quang tối thượng đối với bất kỳ triệu hoán sư nào. Trận chiến không kéo dài thêm bao lâu, Trần Anh Nhi nhanh chóng giành lại ưu thế. Trước thời cơ, cô bé tung ra thần thú lĩnh vực, một đòn quyết định hoàn toàn, áp đảo và đánh bại vị cường giả Ma Pháp Thánh Điện. Nhưng kịch tính chưa dừng lại, trận đấu tiếp theo còn hứa hẹn nhiều bất ngờ hơn khi Vương Nguyên Nguyên chạm trán Đàm Hoàn đến từ Ma Pháp Thánh Điện. Ngay khi tiếng hô bắt đầu của trọng tài vang lên, Đàm Hoàn không chút do dự, bung linh cánh, lao vút lên không, chỉ một cú xoay người, vô số phong đao xanh biếc li ti từ người nàng bắn ra, bao bọc lấy thân thể. Tiếng chú ngữ dồn dập, gấp gáp như cuồng phong vụ bão, ánh sáng xanh ma mị bao trùm cả nửa võ đài. Hoàn toàn trái ngược với sự khẩn trương của đối thủ, Vương Nguyên Nguyên lại ung dung tiến bước, nàng không sử dụng linh cánh, cứ thế thong thả đi về phía Đàm Hoàn. Đầu nàng khẽ ngẩng, ánh hồng trong mắt ngày một đậm, dần chuyển sang màu đỏ tươi bí ẩn, mang theo một luồng áp lực vô hình và chút gì đó đầy ma mị, quái dị. Sân đấu Thánh Minh vốn rộng lớn, với tốc độ hiện tại của Vương Nguyên Nguyên, có lẽ phải mất nửa phút mới có thể tiếp cận Đàm Hoàn. Dường như nàng không hề nóng vội, cố ý tạo điều kiện cho đối thủ thoải mái thi triển ma pháp. Trên khán đài của Ma Pháp Thánh Điện, sắc mặt Lý Chính Trực ngày càng trở nên khó coi. Ông ta thừa hiểu dù Vương Nguyên Nguyên chưa hề ra tay, nhưng với màn trình diễn ấn tượng ngày hôm qua, hạ gục một kỳ sĩ chỉ trong vòng chưa đầy 2 phút bằng sức mạnh không gian bá đạo, thì đối thủ này đích thị là một cường giả cấp 9 đáng gờm. Ngày hôm qua, cô ta tấn công phủ đầu, hôm nay lại ung dung đến vậy, rõ ràng là muốn thị uy với Ma Pháp Thánh Điện. Cấp 9 thì đã sao? Lý Chính Trực nghiến răng thầm nghĩ, ma pháp do ta dày công sáng tạo, một khi đã phát huy hết tiềm năng, ngay cả cường giả cấp 9 cũng chưa chắc có thể chống đỡ. Ánh mắt ông ta lóe lên một tia sắc lạnh, vô thức liếc nhìn về phía Long Hạo Thần đang bình thản ngồi ở khu vực kỵ sĩ thánh điện. Chàng trai với vẻ ngoài tưởng chừng bình thường ấy, Lý Chính Trực biết rõ chính là chướng ngại vật lớn nhất cản trở kế hoạch của lão. Lúc này, tiếng ngâm sướng chú văn của Đàm Hoàn đã đạt đến cao độ. Đây chính là tuyệt kỹ do Lý Chính Trực dày công nghiên cứu, kết hợp giữa chú ngữ thượng cổ của tinh linh tộc và những lĩnh ngộ sâu sắc của bản thân. Chỉ trong khoảnh khắc, nữ ma pháp sư trẻ đã dồn toàn lực, tung ra tuyệt chiêu Bích Lạc Hoàng Tuyền, một cơn lốc xanh biếc khổng lồ mang theo hơi thở hủy diệt, gầm thét lao về phía Vương Nguyên Nguyên. Vậy nhưng, đối diện với đòn tấn công kinh thiên động địa ấy, Vương Nguyên Nguyên với đôi mắt đỏ rực đầy bí ẩn vẫn giữ vẻ bình thản đến lạ thường. Nàng chỉ nhẹ nhàng đưa tay, một làn sương huyết sắc rực rỡ lan tỏa, huyết lĩnh vực bùng nổ, mạnh mẽ và gọn gàng nuốt chửng hoàn toàn cơn lốc xanh của Đàm Hoàn chỉ trong tích tắc. Chiến thắng đến qua trong vánh, cả sân đấu lại một phen đứng hình. Quan Chi Thần Hy lại có thêm một thành viên nữa sở hữu lĩnh vực, đây quả là một sức mạnh mà ngay cả các cường giả đỉnh cao cũng phải mơ ước. Lúc này, Lý Chính Trực càng thêm sốc nặng trước thực lực đáng sợ của đoàn Quan Chi Thần Hy. Điều này dự báo những trận đấu sắp tới sẽ còn khốc liệt và nghẹt thở hơn nữa. Và đó cũng là những diễn biến cuối cùng của Thần ấn Vương tọa tập 161. Cảm ơn các bạn đã theo dõi review 5 phút. Xin chào và hẹn gặp lại trong những tập phim kịch tính tiếp theo.